Chào các bạn, hôm nay mình giới thiệu với các bạn cách để làm cái cục sạc điện thoại Samsung. Bình thường của nó là 5V các bạn nhé, để sạc cho điện thoại hoặc sạc dự phòng. Bây giờ mình nâng lên nó thành 12V. Cách nâng của nó rất là đơn giản các bạn ơi. Bây giờ mình giới thiệu cái cục sạc mình đã làm rồi cho các bạn xem này. 12V các bạn. Sau đó 12V này á, mình sẽ cung cấp cho cái quạt này là mát. Giờ mình sẽ thử để các bạn xem ha. Mình sẽ kẹp cho các bạn thấy là nó mát như thế nào các bạn nha. Mình sẽ cho cái điện âm dương sau khi đi qua cái đồng hồ này chạy, nó chạy quạt rồi bạn. Quạt này là điện 12V và dòng của nó đang ăn là 0.23 ampere các bạn nhé. Vôn vẫn là 12.1, không có thay đổi gì cả các bạn. Giờ đây các bạn có thể dùng nhiều cái quạt này vẫn được các bạn nhé, 2-3 cái gì đó các bạn tùy, miễn sao mà ampere của nó tiêu thụ là tầm 1A là được. Để chứng minh cho lời nói đó, bây giờ mình sẽ lắp thêm một cái quạt máy nữa các bạn nhé, để tăng cái dòng sử dụng lên. Ở đây mình đã có hai cái quạt máy sử dụng 12V và bây giờ mình đã mắc song song với nhau rồi. Mình sẽ kẹp cái nguồn 12V vào các bạn. Dòng tăng lên là gần 0,6A các bạn ơi. Rất mạnh, các bạn nghe tiếng quạt kêu rất là mạnh luôn. Rất mạnh các bạn ơi. Cái này làm rất dễ các bạn. Bây giờ mình nhả ra lại nha. Mình sẽ nhả ở ngay cái đồng hồ này luôn. Mất nguồn, đồng hồ không đỏ. Cái đồng hồ này mình có một video và sẵn sàng giới thiệu cho các bạn ở bên cuối của video này các bạn nghe. Cách làm của nó cũng rất là hay, cũng rất là đơn giản và nó nhiều công dụng các bạn ơi. Bây giờ mình cắm vào lại nha. Rất tuyệt vời các bạn ơi. Bây giờ mình không sử dụng quạt nữa các bạn nhé, mà mình sẽ sử dụng đèn led cho các bạn thấy nó vẫn rất là tuyệt vời nè. Ở đây có 2 dây đèn led 12V và mình đã mắc song song với nhau. Mình sẽ kẹp vào âm dương để cho các bạn thấy. Không dùng quạt thì dùng đèn led hoặc là bất cứ việc gì các bạn, nó vẫn có thể hoạt động được hết. Các bạn kẹp đúng âm dương nha. Rồi, sáng đẹp các bạn ơi. Rất tuyệt vời. Do ảnh hưởng của đèn cho nên đồng hồ nó bị nháy. Rất sáng các bạn ơi. Mình sẽ né cái này qua bên. Các bạn thấy ánh sáng này nó đã dòng là gần như 1 ampere rồi các bạn. Rất sáng các bạn á, 1 ampere các bạn á. 12V và nhân cho 1A có nghĩa là 12W. Hiện tại cái cục sạc này đang chạy được 12W các bạn á. Các bạn yên tâm dùng, mình đang cầm trên tay là nó không thể nóng gì các bạn. Chạy rất bền bỉ đó các bạn, yên tâm xài liên tục dài lâu các bạn nha. Đừng lo lắng. Bây giờ các bạn muốn làm cái này, các bạn sẽ tiếp tục xem video, mình sẽ giới thiệu chi tiết cái cách làm các bạn ơi. Cách làm của nó rất là đơn giản các bạn. Mình đã có một cái cách làm rồi. Mình sẽ dùng cái VR 5kΩ này các bạn, lắp vào bên trong của bo mặt của cái cục sạc này, tại cái vị trí thích hợp, đó là vị trí R4, mắc song song với cái này. Và sau đó mình sẽ chỉnh cái VR này đến một cái giá trị thích hợp là nó sẽ tăng được 12V. Và các bạn muốn khám phá điều này, hãy theo dõi mình làm nha. Chúc các bạn làm thành công luôn nha. Chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn một cách làm
cho các cái cục sạc điện thoại. Nó thường là hay ra 5V để sạc cho điện thoại và các việc khác như là đèn LED, loa Bluetooth hoặc là cục sạc dự phòng. Nhưng bây giờ có một cái cách là thêm một cái VR 5 kΩ này các bạn vào ở trong điện thoại đúng cái vị trí thích hợp là có thể điều chỉnh điện áp ra 5V này thành cao hơn tùy thích các bạn. Chẳng hạn như là các bạn muốn 6V, 9V, 12V, 15V hay là cao hơn 15V nữa cũng được các bạn ơi. Rất là dễ làm, rất là đơn giản. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cùng làm các bạn ơi. Bắt đầu làm các bạn nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ dùng một cái tấm thiếc mỏng bày ở cái nắp lưng của cái điện thoại lên. Các bạn bày đều hai bên là nó sẽ ra các bạn. Ra rồi các bạn, nó rất dễ dàng các bạn ơi. Thiết kế của cái cục sạc Samsung này cũng bật lên rất là dễ các bạn. Các bạn cho cái thanh thiết này các bạn bày vào đây là nó lên. Ra rồi các bạn, kéo ra thôi. Cái bó mặt này nó làm rất đơn giản các bạn. Ở trong này có một cái hai cái thanh để ép vào đây cho điện 220V vào. Rất là đơn giản các bạn. Sau khi chúng ta tháo cái này ra rồi chúng ta tiếp tục bắt đầu làm hành trình làm cho điện 5V ở cái cổng này các bạn. Cổng này ra điện 9V, 6V hoặc là 12V hoặc là 15V tùy thích các bạn, vặn bao nhiêu cũng được các bạn nha. Rất đơn giản. Và ở đây mình đã làm sẵn cho các bạn một cái để các bạn xem. Rất là nhanh các bạn ơi. Tại vị trí R4 mình chiếu camera gần lên các bạn ơi. Tại vị trí R4 các bạn sẽ câu song song R4 này các bạn nhé, câu song song. Hàng song song cái điện trở 5kg này với cái điện trở R4 tại vị trí này các bạn. Chính tại vị trí này các bạn này. Đó, các bạn nhìn kỹ nha. Hai chân hai bên này hàng hai sợi dây màu đỏ và màu đen này các bạn. Chỉ một động tác này đơn giản vậy thôi. Còn hai dây này là các bạn hàng ở chân giữa của VR và chân bên ngoài, một chân bên ngoài các bạn. Hàng vào chân giữa của VR và một chân bên ngoài các bạn nha. Tất cả thao tác chỉ có vậy thôi. Và bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành cho điện nó vào để các bạn thấy được tác dụng của cái VR này nó hay đến mức như thế nào các bạn nha. Mình sẽ cắm điện 220V AC vào các bạn ơi. Hai sợi dây màu xanh này là mình hàng điện 220V AC vào để tiến hành cấp điện cho cái bó sạc điện thoại. Mình cắm nhé. Đồng hồ đó ngay tại cái cổng này đã đỏ các bạn nha. Đồng hồ này mình để vào để cho các bạn kiểm soát cho nó dễ. Và cuối video mình sẽ giới thiệu cho các bạn cách để làm đồng hồ này nếu các bạn muốn. Bây giờ mình sẽ tiến hành chỉnh cái VR này các bạn. Hiện tại sau khi hàng hai cái dây của cái VR 5kΩ này vào thì nó đang báo là 7.8V các bạn. Bây giờ mình chỉnh. Mình vặn cùng chiều kim đồng hồ nha. Vốn đã lên rồi các bạn.
mình sẽ dừng lại vị trí 9V. Nếu các bạn thích 9V thì mình sẽ dừng lại vị trí 9V. Bây giờ mình sẽ tiếp tục tăng các bạn nha. Mình sẽ tiếp tục cho nó dừng tại vị trí 11V. Và sau đó mình tiếp tục tăng tiếp bằng cùng chiều kim đồng hồ các bạn là nó sẽ tăng lên. Mình sẽ dừng tại vị trí là 12V các bạn. 12V như là mong muốn. Trước đây cục sạc điện thoại chỉ là 5V, sau khi hàng thêm cái VR 5 kΩ này vào, vị trí thích hợp đó là R4. Song song với nó thì kết quả là chỉnh được điện áp ra tại cái cổng thường hay sạc điện thoại này được 12V các bạn. Bây giờ mình sẽ chỉnh lên 15. Nhưng trước khi chỉnh lên 15 mình muốn nói với các bạn rằng là hai cái tù lọc nguồn mà ra điện 5V này nó có điện áp cao nhất là 10V, cho nên khi các bạn dùng điện 12 hoặc 15V là các bạn phải thay hai cái tù này với điện áp cao nhất là 25V các bạn nhé, để bảo vệ, không thôi là nó sẽ nổ tù đó các bạn. Bây giờ mình vặn tiếp cùng chiều kim đồng hồ, nó sẽ lên 15V các bạn. Đấy, 15V. Nếu các bạn muốn 15 thì cứ chỉnh 15 thôi. Rất đơn giản các bạn ơi. Tóm lại là các bạn muốn bao nhiêu cũng được, cao hơn 15V nữa cũng được. Bây giờ mình sẽ lùi lại, vặn lùi ngược chiều kim đồng hồ lại. Các bạn muốn dừng tại vị trí bao nhiêu cũng được. Bây giờ giả sử mình muốn dừng ở vị trí 9V các bạn. Ngay tại vị trí này mình sẽ thử cho tải nó chạy qua cái cổng sạc này xem nó có ổn định dòng điện không và vôn của nó cũng ổn định không các bạn nha. Mình sẽ thử cái quạt này, nguyên của nó là điện 12V các bạn, 12V nha, nhưng mình vẫn cho nó chạy 9V. Rất đơn giản. Để chạy được cái quạt này là mình phải cần cái dây này. Dây này mình tự chế lấy từ cái dây sạc điện thoại, chỉ dùng hai dây màu đen màu đỏ này để cấp điện nguồn 5V mà thôi các bạn nha. Các bạn hãy cắm đằng sau này. Cái đồng hồ này rất là tiện lợi các bạn, nó có thể cho dòng điện này đi qua được và kiểm tra được dòng điện sạc, rất là tiện lợi. Bây giờ mình kẹp cái dây ấm trước, rồi kẹp cái quạt dương của cái quạt là chạy các bạn. Dòng lên là 0.27 29, mình tháo ra này, dòng về 0 và vôn vẫn đứng yên là 9.0. Mình nối lại cho các bạn xem này. Dòng điện thay đổi tùy theo tốc độ này, còn vốn thì nó vẫn đứng yên. Điều này chứng tỏ là dù mình chỉnh lên 9V nó vẫn ổn áp rất tốt các bạn nha. Bây giờ giả sử mình tháo cái nguồn 220 ra, rồi mình cắm lại xem nó có tự động điều chỉnh, cũng là lên 9V, đúng 9V các bạn, không có gì thay đổi, rất tốt các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ để yên như vậy và mình sẽ chỉnh cái VR này các bạn nha. Mình sẽ chỉnh cái VR này cho nó tăng lên các bạn nha, để các bạn theo dõi các bạn nha.
Các bạn có nghe tiếng quạt nó tăng lên không? Chạy rất nhanh, đúng điện áp 12V rồi, nó chạy rất nhanh các bạn ơi. Bây giờ mình thử dòng nó có thay đổi không nha. 0.35 điện áp. Mình sẽ chỉnh đúng 12.0 luôn. Mình cố gắng chỉnh đúng 12.0 các bạn nhé. Rồi mình tháo dây nguồn ra. Quạt là ngưng chạy các bạn. Để vào các bạn nha. Vốn hoàn toàn không thay đổi. Dòng điện thì là vẫn 0.35. Điều này chứng tỏ là dù lên 12V nó vẫn không thay đổi điện áp khi có tải các bạn. Hoàn toàn không thay đổi gì cả. Rất tốt các bạn. Bây giờ mình sẽ giảm xuống các bạn nhé. Các bạn nghe tiếng quạt nó nhỏ lại. Và mình tăng lên lại. Rất là tốt các bạn ơi. Mình cảm thấy tự tin là khi chỉnh lên điện 12V dòng vẫn không thay đổi. Mình nhả ra này, vốn vẫn 12V. Mình kẹp lại các bạn nhé. Vốn vẫn là 12V, không có thay đổi gì cả. Bây giờ mình sẽ rút cái nguồn điện 220 ra. Cắm lại. Vẫn không có gì thay đổi. Có thể mình khẳng định với các bạn rằng là cách làm này rất là tốt các bạn. Bây giờ các bạn có thể thiết kế cái VR này để ở bên trong như thế nào đó là tùy các bạn nha. Các bạn có thể cho nó nằm cố định ở bên trong này, hoặc là các bạn có thể cho nó ra ngoài, khoan một lỗ ra ngoài, cho nó hướng ra ngoài. Các bạn khoan một cái lỗ để có cái vỏ này có thể xuyên qua chỉnh được, là tùy các bạn nha. Việc này thì tùy các bạn định hướng như thế nào các bạn làm thôi, không có gì khó khăn cả. Tiếp theo mình muốn nói với các bạn rằng là sau khi mà chỉnh được cái điện áp này rồi á, thì các bạn sẽ làm theo ý muốn của mình, đó là dùng cho quạt máy, dùng cho đèn led, dùng cho bất kỳ việc gì mà các bạn cần. Điện 9V, 12V hoặc 15V thì các bạn cứ làm thôi. Và cuối cùng mình vẫn nhắc cho các bạn là thay hai cái tủ này các bạn nhé. Thay hai cái tủ này mà điện áp cao của nó là phải là 25V. Hiện tại là nó là 470 10V, và các bạn nên thay 470 25V các bạn nha, để có thể dùng điện 15V mà không sợ nó cháy nổ. Tiếp theo là mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái đồng hồ này các bạn. Đồng hồ này các bạn có thể làm rất đơn giản. Chỉ mua cái này ở trên mạng là 20k, sau đó tiến hành làm, lấy một cái vỏ nhựa tùy theo ý thích của mình. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm các bạn nha. Để thiết kế được cái đồng hồ đó, trước tiên các bạn phải mua được cái bảng đồng hồ này có tên là DSN VC288. Mình chịu gần cho các bạn xem luôn.
Ở đây mình đã thiết kế cho các bạn xem và mình nối dây bằng tay. Mục đích là để các bạn nhìn rõ. Mình sẽ giải thích. Đây là cục sạc điện thoại iPhone cấp nguồn 5V ra cho cái dây sạc này. Dây này mình sẽ cắt ngắn đi, chỉ lấy sợi màu đỏ là dương 5V và dây màu đen này là 0V. Dây màu đỏ sẽ nối vào dây đỏ và dây vàng của cái bảng đồng hồ này các bạn. Và dây màu đỏ này cũng nối vào dây màu đỏ của cái chân cắm ra sạc cho điện thoại. Mình cắm sẵn sàng cái dây sạc này vô để một lát nữa mình sẽ sạc điện thoại luôn nha. Rồi dây màu đen này á là 0V thì nối với hai dây màu đen nhỏ và lớn của cái đồng hồ này. Còn trên đồng hồ này chỉ còn là dây màu đỏ lớn này là dây đo dòng điện ra rồi các bạn. Dây này là quan trọng lắm và nó ra chân âm của cái chân cắm cấp nguồn 5V cho điện thoại của bạn. Tất cả chỉ có vậy thôi các bạn. Có nhiều bạn hỏi mình là lấy cái này ở đâu các bạn ơi. Thì lấy cái này ở những cái cục sạc điện thoại hỏng. Các bạn trong gia đình có rất nhiều điện thoại hỏng, sạc điện thoại bị hỏng. Các bạn đập ra lấy cái chân sạc này. Điều quan trọng nhất là các bạn phải lấy được 4 cái chân 0V, data 1, data 2 và dương 5V. Ở đây các bạn phải nối hai chân data 1, data 2 lại với nhau thì mới chuyển qua sạc nhanh được các bạn. Xin các bạn lưu ý điều này nhé. Khi đồ cái này thì các bạn phải nối data 1, data 2 lại với nhau thì dây sạc này mới chuyển qua sạc nhanh. Nếu không là điện thoại các bạn sẽ được sạc chậm và điều đó sẽ gây phiền toái cho các bạn. Bây giờ mình sẽ cắm cái điện thoại vào để sạc cho các bạn xem thực tế. Rồi dòng sạc 0,70V 4.7. Sợ gì ở đây mà vôn nó sụt xuống á, từ 5V mà xuống 4.7, 4.8 á, là do thế này các bạn. Ở đây là mình nối dây rất là dài và dây ở đây rất là nhỏ cho nên nó bị sụt áp. Khi các bạn để vào bên trong là các bạn cắt ngắn hết tất cả cái dây này, cắt ngắn hết, cắt tới đây các bạn á, cắt ngắn tới đây nhá, và dùng dây lớn. Hai dây này cũng dùng dây lớn thì nó không bị sụt tải các bạn nhá. Và điều này mình đã chứng minh ở trong này rồi này, không bị sụt tải bởi vì mình hàng dây rất là ngắn. Các bạn chú ý điều đó nha. Đó, rất đơn giản. Bây giờ mình tháo ra thì nó trở về 000. Mình cắm cái điện thoại vào thì nó sẽ sạc, báo sạc. Tất cả chỉ có vậy thôi các bạn. Mình không cần phải đưa cái sơ đồ ra đâu các bạn nha. Bây giờ mình sẽ cứ để như thế này để cho các bạn quan sát và làm. Và ở đây mình nhắc các bạn là hai cái rắc này có thể nhổ ra được các bạn, để rời ra được và các bạn nhìn dễ hơn các bạn nhé. Đó, mình để như vậy cho các bạn nhìn. Mình sẽ cho video chạy như vậy một lát để các bạn thấy và làm theo.
có lẽ là cũng đơn giản, các bạn sẽ làm được thôi. Thôi mình xin dừng video tại đây các bạn ha. Xin các bạn một like, một subscribe để ủng hộ kênh phát triển dài lâu. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại.